Hi, xin chào cả nhà đã trở lại với Vlog 8 Kinh Doanh. Và mình là Kha. Cũng đã rất là lâu rồi mình mới gặp lại mọi người. Nói chung là cả năm qua thì mình cũng không có sản xuất quá nhiều video, cho nên là bây giờ mình gọi là đang bắt đầu trở lại. Thì sắp tới là định hướng sẽ có khác tí xíu, cho nên là có thể mình sẽ chia sẻ với mọi người trong cái video sau, cũng như là những cái trải nghiệm của mình trong năm qua như thế nào. Thì mọi người sẽ đón xem những cái video tiếp theo nha. Còn hôm nay thì trong video này thì sẵn nhân dịp là mình đang gọi là dạy học mấy đứa nhỏ ở nhà, mấy đứa em với mấy đứa cháu ở nhà. Cho nên là mình sẽ làm cái video này, thứ nhất là để cho mấy đứa có thể xem, thứ hai là mình cũng muốn chia sẻ với mọi người một cái vấn đề có thể là cũng quá cũ rồi, đó là về những cái lợi ích của chuyện đọc sách. Thì nói chung là từ cái góc nhìn cũng như là kinh nghiệm của mình thôi, thì mình sẽ vô thẳng luôn nha. Nói chung lý do đầu tiên mà mọi người cần phải đọc sách, đó là thật ra đọc sách là một công cụ để đem lại kiến thức cho mọi người. Nên là có những người họ gọi là thần thánh hóa cái chuyện đọc sách quá thì nó cũng không đúng. Nói chung sách chỉ là một trong những công cụ giúp chúng ta có thêm kiến thức. Thì thay vì đọc sách thì mọi người có thể có thêm kiến thức bằng những cái công cụ khác, ví dụ như là nghe hay là xem video nè, thậm chí là từ trải nghiệm của bản thân, hay là học từ người khác. Thì nói chung là có rất là nhiều cái cách để mà học, để mà có thêm kiến thức, và sách chỉ là một trong số đó. Cho nên lợi ích của nó thì nó sẽ giống như những cái công cụ khác, đó là nó giúp chúng ta có thêm kiến thức. Tuy nhiên thì nếu mà so sánh với những cái cách khác thì đọc sách có một cái điểm lợi ích, mình nhắc là điểm thứ hai ha, mà gọi là nổi bật hơn so với những cái phương pháp khác, đó là đọc sách nó đem lại cho chúng ta cái tính chủ động. Thật ra là nói về học sinh ở Việt Nam á, thì cái sự chủ động nó còn ở mức khá là thấp. Tức là các bạn học sinh thường thì tiếp xúc với các thông tin kiến thức chủ yếu là bằng cái chuyện mà đến trường, hay là học thêm, hay là học từ bạn bè chẳng hạn. Thì nếu mà chúng ta dùng sách như một công cụ để mà học hỏi, để có thêm kiến thức, thì chúng ta sẽ chủ động trong cái chuyện đó rất là nhiều. Tức là các bạn không cần phải đến trường để mà nghe thầy cô giáo giảng mới biết một vấn đề đó, mà các bạn có thể gọi là tự mình tìm cuốn sách đó để học về vấn đề đó. Hay là các bạn muốn biết thêm bất kỳ lĩnh vực gì, các bạn không cần phải đợi tới cái ngày mà ba mẹ hay là bạn bè các bạn chỉ, nhưng mà các bạn cũng có thể gọi là tự tìm đến cái quyển sách nói về cái chủ đề đó. Và thậm chí là khi các bạn đọc sách, nó sẽ không giống như cái chuyện mà các thầy cô giảng cho chúng ta, bởi vì đọc sách thì có thể là nó sẽ khó hiểu hơn, đúng không? Không có ai giúp đỡ. Thì khi mà các bạn đọc sách mà gặp những cái vấn đề mà khó hiểu, thì chúng ta cũng gọi là một cách rèn luyện sự chủ động, để mà chúng ta có thể chủ động tìm tới sự trợ giúp của thầy cô, bạn bè để giải cho mình cái ý đó trong sách mình không hiểu, hoặc là mình có thể tìm trên mạng. Thì nói chung lại, có thể so với những phương pháp học tập khác thì đọc sách nó có hơi khó hiểu hơn, nhưng mà qua đó sẽ giúp cho chúng ta tập được cái tính chủ động trong chuyện học hỏi và tiếp cận thông tin. Rồi, đó là lý do thứ hai. Rồi lý do thứ ba thì cũng là từ trải nghiệm của mình thôi, tức là so sánh với những cái công cụ học tập khác, thì đọc sách là một cái công cụ, một cái phương pháp, một cái cách mà giúp cho chúng ta tiếp cận được với kiến thức với số lượng và chất lượng không giới hạn. Nếu mà các bạn đến trường thì mình sẽ bị giới hạn bởi những kiến thức của thầy cô nè, hoặc là mình muốn học môn đó nhưng mà chỉ có một số lượng giới hạn nhất định, giáo viên có thể dạy môn đó. Nhưng mà nếu mà chúng ta tìm đến thông tin thông qua sách thì có hàng ngàn, hàng triệu những cuốn sách cùng nói về một chủ đề, bất kỳ chủ đề từ trên trời dưới đất gì đều có hết. Nhưng mà không phải là bạn có thể tìm được những người dạy cho bạn, hay là có thể tìm được những cái clip, những cái video, hay là những cái người bạn mà có thể giúp cho các bạn trong chuyện tiếp thu cái kiến thức đó. Nhưng mà với sách thì là bất kỳ chủ đề gì. Nấu ăn thì mình có thể đọc sách nấu ăn, mình muốn học về dinh dưỡng mình có thể đọc sách về dinh dưỡng. Thậm chí là ngày xưa tập gym thì mình cũng đọc sách coi nó tập hợp những cái nghiên cứu khoa học như thế nào để mà chúng ta có thể tập gym theo một cái chế độ dinh dưỡng như tập luyện hiệu quả nhất.
Cho nên là bất kỳ chủ đề gì các bạn cũng đều có thể tìm được cuốn sách tương ứng, và hàng ngàn tác giả viết về cái chủ đề đó. Và lợi ích thứ tư mà chuyện đọc sách mang lại, qua đây mình cũng nói luôn một cái gọi là một cái hiểu lầm mà mọi người cứ hay nghĩ về chuyện đọc sách, đó là đọc sách sẽ thành công. Thì cái chuyện này là sai hoàn toàn. Nói chung là không có ai đọc sách xong sẽ thành công cả. Và không phải người thành công nào cũng đọc sách. Thật sự là nó không có liên quan, thành công và đọc sách nó không có liên quan với nhau quá chặt chẽ. Có thể có liên quan nhưng mà rất ít. Thật ra trong cái lợi ích thứ tư này, đọc sách nó không phải giúp chúng ta thành công, mà nó sẽ giúp cho chúng ta trở thành một cái con người tốt hơn, phát triển hơn so với bản thân chúng ta ngày hôm qua. Nói chung là sẽ giúp chúng ta tốt hơn. Nhưng mà tốt hơn về mặt gì? Có thể các bạn có thể đọc sách về bất kỳ chủ đề gì, nhưng mà không bổ chiều ngang thì cũng sẽ bổ chiều dọc. Ví dụ như nếu các bạn đọc những cái cuốn tiểu thuyết đi, thì nó sẽ giúp cho chúng ta có cái trí tưởng tượng phong phú hơn, hay là nó giúp cho chúng ta sử dụng cái ngôn ngữ của chúng ta gọi là lưu loát hơn đó. Hoặc là các bạn đọc những cái sách self-help thì đương nhiên là sẽ giúp cho chúng ta có cái thói quen, tập được những cái thói quen tốt, những cái cách tư duy tốt rồi. Và các bạn đọc sách về một cái kiến thức, một cái ngành nào đó, thì nó sẽ giúp cho chúng ta có thêm kiến thức về cái ngành đó. Hoặc là thậm chí có những cuốn sách để mà giúp cho chúng ta có một cái tâm hồn gọi là yêu thương hơn đó. Cho nên là sẽ có rất là nhiều những cái chủ đề, những cái lợi ích khác nhau, nhưng mà suy cho cùng thì sẽ giúp cho chúng ta gọi là trở nên tốt hơn đó. Tốt hơn không có nghĩa là tốt hơn về mặt tài chính, kiếm nhiều tiền hơn, thành công hơn, mà là tốt hơn trong những cái lĩnh vực khác. Cuối cùng thì thật ra cái này cũng là trải nghiệm của mình thôi. Thì cái chuyện mà đọc sách thì nó sẽ giúp cho chúng ta nói chung có được những cái connection, những cái sự liên kết rất là ngẫu nhiên nhưng mà cũng rất là hay. Ví dụ như là các bạn sẽ tìm thấy những cái người mà cùng chia sẻ cái sở thích đọc một cái chủ đề sách với các bạn. Ví dụ như là thích đọc sách về tâm linh, hay là về tiểu thuyết, hay là ngôn tình gì đó, thì các bạn sẽ tìm được những cái kết nối của những người chia sẻ cùng cái sở thích của các bạn. Thậm chí là từ cuốn sách này nó cũng sẽ có thể gợi cho các bạn một cái sự kết nối với một cuốn sách khác, hoặc là một cái tác giả nào đó. Cái từ đó bạn sẽ có được những cái phát hiện, những cái mối liên kết rất là mới, rất là thú vị trong cuộc sống của mình. Thì nó cũng bắt nguồn rất là nhiều từ cái chuyện đọc sách đó. Cho nên là bản thân mình là cái người mà không thích đọc sách, và thật ra là từ trước tới giờ, thậm chí tới thời điểm học đại học luôn á, thì mình cũng không có đọc sách gì ngoài chuyện là đọc sách giáo khoa trong trường thôi. Nhưng mà cái thời điểm mà mình bắt đầu luyện tập thói quen đọc sách rồi, thì mình thấy được là những cái lợi ích của nó mang lại rất là nhiều. Cho nên là hy vọng là những cái lời khuyên trong video này sẽ giúp cho mấy đứa nhỏ ở nhà, cũng như là giúp cho tất cả mọi người xem cái video này sẽ có hứng thú đọc sách hơn. Và mọi người cũng đừng có lo là khi mình bắt đầu mới đọc sách thì sẽ có những cái giai đoạn mà mình cảm thấy chán, hoặc là mình đọc xong rồi mình sẽ nghỉ. Thì bản thân mình cũng vậy thôi. Cho nên là không sao, thì cứ luyện từ từ thành thói quen. Và một khi chúng ta đã quen với chuyện đọc sách rồi thì chúng ta sẽ phát hiện được rất là nhiều những cái lợi ích mà nó mang lại. Và mỗi người sẽ có những cái trải nghiệm khác nhau. Hôm nay thì gọi là ngày đầu tiên làm lại vlog, cho nên là cũng hơi bối rối một tí xíu. Hy vọng là mọi người tiếp tục ủng hộ kênh của mình và đón chờ những cái video tiếp theo. Cảm ơn mọi người rất là nhiều.